Hello anh chị em, hôm nay chúng ta cùng bàn về một vấn đề, đó là cách để xử lý nước máy trước khi thay nước cho hồ coi. Đây là cái vấn đề nhiều anh chị em quan tâm. Trong clip này thì Long sẽ chia sẻ những cách mà Long biết để anh chị em sử dụng trong những cái tình huống khẩn cấp mà xung quanh chỗ anh chị em sinh sống không có nơi bán những cái loại thuốc xử lý nước anh chị em nhé. Đầu tiên chúng ta cần hiểu rõ về clo ở trong nước. Clo là một cái chất tẩy ở trong nước, thì hầu như là các nhà máy nước đều sử dụng chất này để làm chất tẩy nước. Cho nên là khi anh chị em mở vòi nước ra, ở trong nước ít nhiều sẽ có clo. Và nếu chúng ta không xử lý clo trong nước mà chúng ta để nuôi cá thì không có cá nào mà chịu nổi, dẫn tới cái tình trạng cá bị sốc nước. Clo thì theo nhà máy nước ở từng khu vực họ sẽ cho ít hoặc nhiều. Cho nên nếu ở nơi anh chị em sống mà lượng clo trong nước ít thì chúng ta xử lý dễ hơn là nơi nước có lượng clo cao. Đây cũng là lý do vì sao nhiều anh chị em mua cá của bạn bè đang nuôi rất ok ở một khu vực khác, nhưng mà khi mang cá về nhà mình nuôi, cá lại có hiện tượng tuột nhớt và nằm đáy. Vậy cách xử lý clo trong nước thì có vài cách để anh chị em lựa chọn như sau. Cách thứ nhất, chúng ta không cần làm gì, chỉ cần để cho clo tự bốc hơi theo thời gian. Cái này anh chị em chỉ cần bơm nước vào bể chứa và sau đó để máy sục oxy trong khoảng 1-2 ngày là clo tự bốc hơi. Ở đây thì cũng chú ý tùy vào từng khu vực mà nhà máy nước cho ít hay nhiều clo, mà thời gian sục từ 1-2 ngày, cũng có thể 3-4 ngày anh chị em nhé. Anh chị em có thể ngửi cảm quan trực tiếp xem mùi clo có hay không nhé. Nếu vẫn sộc lên mũi thì lượng clo cao, còn sau 1-2 ngày không thấy mùi thì lượng clo trong nước thấp, lúc đó là ok, có thể sử dụng được. Cách thứ hai là phơi nước dưới ánh nắng mặt trời. Đối với một số hồ coi ở ngoài trời thì cách này rất hữu dụng, còn nếu hồ coi trong nhà thì cách này nó không có hiệu quả lắm. Với cách này anh chị em chỉ cần bơm nước vào dụng cụ chứa nước rồi đem ra nắng phơi. Lúc này nhiệt độ tiếp xúc với nước thì clo sẽ nhanh bốc hơi hơn. Với cách này thì cũng vẫn sẽ tốn một chút thời gian cho chúng ta. Cách thứ ba thì chúng ta sử dụng máy sủi oxy. Mục đích của việc sủi bọt trong nước là giúp cho clo dễ dàng bốc hơi ra ngoài hơn. Anh chị em có thể thấy những người chơi hồ kính khi mà có sủi thì ở mép nước chỗ kính ở đó thường bị mờ đục đó là cặn clo hay là canxi bốc lên nó bám vào. Với cách này sẽ đỡ tốn thời gian hơn hai cách trên, chỉ cần sục một đêm là hôm sau chúng ta có thể sử dụng nước được. Ok, bên trên là 3 cách mà anh chị em không tốn tiền nhưng hiệu quả sẽ không cao và thời gian mình chờ đợi cũng lâu nữa. Cách thứ tư thì chúng ta sẽ sử dụng cái viên vitamin C dạng nén anh chị em nhé, hoặc viên con nhộng mua ngoài tiệm thuốc tây. Chú ý là không dùng viên C sủi vì nó có công dụng khác, không giống vitamin C dạng nén hoặc là viên con nhộng anh chị em nhé. Với viên vitamin C 500mg dạng nén hoặc là viên con nhộng, anh chị em dùng liều lượng 1 viên cho 20 lít nước. Chúng ta hòa tan rồi tạt vào. Sau tầm 1-2 tiếng anh chị em sẽ thấy hiện tượng kết tủa trắng trên mặt nước thì đó là clo. Việc chúng ta chỉ cần hớt hết cái bọt đó và đổ đi là có thể dùng nước nuôi cá được rồi anh chị em nhé. Cách thứ 5 thì chúng ta dùng những cái loại thuốc bán tại cửa hàng cá cảnh hoặc mua trên Shopee đều có. Có nhiều loại thuốc khử nước mới mà nếu trong lúc cấp bách anh chị em có thể dùng để giúp cá hồi lại, không bị stress. Nếu ta lỡ thay nước chứa clo vào thì anh chị em có thể dùng vào hồ cá của mình. Cái này thì anh chị em ra cửa hàng hỏi thì họ có thôi. Còn với Long thì qua nhiều video anh chị em đã xem, Long đã chia sẻ về Detox Watt, có 100.000 cho 500ml mà mỗi lần dùng 4ml cho một khối nước. Đây là cái sản phẩm rất là ok để khử nước mới, khử khí độc và kim loại nặng trong nước, cũng như làm mềm nước. Vì nhiều nơi nước máy có nồng độ clo cao khiến cho pH trong nước cũng cao theo. Việc sục oxy khử clo thì lại làm cho pH lại càng tăng lên. Thế nên là dù khử được clo nhưng cá vẫn khó chịu vì pH cao, khiến nước nó kém linh động và cứng. Với Detox Watt thì nhiều anh chị em đã sử dụng và giờ họ đều không quan tâm tới pH nữa, cũng như clo trong nước hồ của mình nữa. Ok, vậy trên đây Long đã chia sẻ với anh chị em về 5 cách mình dùng để khử clo trong nước. Có những cách không tốn tiền nhưng có thể là dùng trong trường hợp khẩn cấp mà xung quanh chúng ta không tìm được thuốc. Cũng có cách mà anh chị em sau khi xem được thì nên chuẩn bị trước để lúc xảy ra tình huống chúng ta không bị bối rối nhé. Ok, cảm ơn anh chị em đã theo dõi video. Hãy đăng ký và like cho kênh nhé, để Long có động lực ra nhiều video chất lượng dành cho anh chị em. Có gì thắc mắc anh chị em cứ inbox để chúng ta cùng giao lưu nhé. Xin chào và hẹn gặp lại anh chị em ở những video lần sau.